Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Cuối tập trước, Thạch Hạo đã chính thức bước vào đại chiến 3.000 châu, như hổ về rừng, nam nhân kia đã liên tiếp đánh bại kẻ thù và tiến lên. Ở đầu tập 157 tuần này, chúng ta sẽ đến với hình ảnh Thạch Hạo lạnh lùng đi về phía đối thủ, khiến nữ nhân kia run sợ phải lùi lại. Tuy nhiên, bị Thạch Hạo đẩy vào đường cùng, người này quyết định liều mạng, phóng người lên. Trong tay cô ta, một cây roi dài đã liềm quất về phía trước. Thấy công kích chuẩn bị tới người, Thạch Hạo vô cùng bình tĩnh, mang theo ánh mắt lạnh như băng, anh ấy cầm chiến kích phóng qua người đối thủ. Cứ thế, nữ nhân kia bỏ mạng, còn Thạch Hạo vung chiến kích lên, anh ấy liền một đường phóng ra, lao về phía đám người của yêu long tộc. Nhất thời, một trang cảnh đẫm máu diễn ra, chỉ trong giây lát, cầm chiến kích trong tay, Thạch Hạo chỉ trong thoáng chốc đã khiến không ít người trọng thương. Sau đó, thân thể bay lên không trung, một luồng lôi điện bạo phát, Thạch Hạo liền đánh thẳng xuống dưới. Trong tích tắc, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, nơi đây như nổ tung, tất cả đều bị Thạch Hạo lấy mạng, bầu trời lại một lần nữa trở lại dáng vẻ vốn có của nó. Thế nhưng phía xa kia, cái tên thanh niên người của Hỏa Vân Động đã ngay lập tức động thủ. Nhất thời, theo bàn tay hắn ta huyễn hóa, phía trước Thạch Hạo liền bị chặn lại bởi hỏa diễm đang không ngừng bốc lên, tạo thành màn chắn không cho Thạch Hạo đi tới. Nhìn thấy chuyện vừa phát sinh, Thạch Hạo nhíu mày, thanh âm vang lên nói: "Các ngươi cản đường ta, vậy thì đừng trách ta vô tình." Nghe vậy, phía xa, một con chu tước màu đỏ rực hiện ra giữa không trung, cất lên tiếng gầm thét đánh về phía trước. Đáng tiếc, Thạch Hạo đối diện với nó chẳng có chút sợ hãi nào, phù văn đánh ra ngay lập tức phá tan hư ảnh chu tước. Thế nhưng theo sau đó, một con chân long cũng lập tức xuất hiện và gầm lên hướng về phía Thạch Hạo mạnh mẽ đánh tới. Đối diện với nó, một luồng khí tức đại đạo bạo phát, nhựa bông sen vàng sáng lên, tạo ra uy áp hướng về phía chân long đánh tới. Nhất thời, nơi đây tựa như bị Thạch Hạo nhấn chìm, không ai dám tiến lên ngăn cản bước đi của anh ấy. Cứ thế, Thạch Hạo băng băng bước về phía tế đàn cổ. Thế nhưng bất chợt có một thanh âm vang lên hướng về phía Thạch Hạo nói: "Lục Quan Vương muốn lấy mạng ngươi nên không ai có thể thay đổi, dù là ông trời cũng không cứu được ngươi." Lời nói kia vừa dứt, ánh mắt Thạch Hạo biến đổi. Anh ấy nhìn lên trời cao thì thấy dị tượng nơi này bất ngờ bạo phát. Sau đó, giữa không trung đột nhiên xuất hiện 6 loại bảo cụ và lơ lửng giữa trời. Bên ngoài, nhìn cảnh tượng này, có người lẩm bẩm nói: "Chẳng lẽ là vòng lục đạo chí tôn hay sao? Nghe nói nó đã được Ninh Xuyên tế luyện 6 đời, uy lực vô song và khủng khiếp." Còn Thạch Hạo nghe được những thanh âm này, ánh mắt anh ấy nhìn chăm chú vào dị tượng đang bạo phát trên bầu trời, thì thấy ở trung tâm của luồng ánh sáng kia xuất hiện 6 món bảo vật đang xoay tròn rồi dần dần thu hẹp lại. Cuối cùng, một luồng ánh sáng lóe lên, 6 kiện bảo vật kia liền biến thành một chiếc vòng tỏa ra ánh sáng chói mắt. Sau đó, chiếc vòng kia lóe lên kim quang, thân ảnh Ninh Xuyên trên tay đeo chiếc vòng kia xuất hiện, đứng lơ lửng giữa trời. Không lâu sau, hư ảnh kia lạnh lùng nhìn về phía Thạch Hạo, thân thể khẽ động, hư ảnh Ninh Xuyên liền vung tay lên. Từ nơi hắn ta đang đứng, một vòng tròn đột nhiên tỏa sáng rồi bạo phát ra khí tức kinh người, đánh về phía trước. Nhất thời, 6 loại bảo cụ từ trong chiếc vòng lóe lên, rồi lao thẳng về phía Thạch Hạo đang được bao phủ bên trong ánh vàng tràn ngập sen vàng đại đạo. Giữa không trung, một cảnh tượng kinh khủng xuất hiện, chiếc vòng tay tỏa sáng hóa thành khổng lồ, liền bao vây Thạch Hạo và trấn áp anh ấy. Cứ thế, một luồng sức mạnh kinh người từ 6 loại bảo cụ ép về phía Thạch Hạo ở giữa trung tâm, làm anh ấy phải chống đỡ hết sức vất vả. Sau một hồi, bên ngoài không trung liền xuất hiện một thanh chiến mâu bay ra, rồi đâm thẳng vào chiếc vòng kia. Trong khoảnh khắc va chạm, nơi đây lóe lên từng tia lửa điện do ma sát tạo thành, cảnh tượng là cực kỳ kinh người. Cuối cùng, bàn tay vận chuyển, Thạch Hạo ngưng tụ một luồng sức mạnh bạo phát, liền phá tan đi chiếc vòng kia. Đồng thời, chiến mâu liền phóng ra xuyên thủng hư ảnh Ninh Xuyên, khiến hắn tan biến, dị tượng trên bầu trời cũng liền biến mất. Cứ thế, chiếc vòng cùng 6 loại bảo cụ tan vỡ trong hư không. Thế nhưng rất nhanh, dị tượng như trước đã lại một lần nữa xuất hiện. Không lâu sau, từ trên trời cao, một luồng uy áp liền ép xuống. Đối diện với nó, Thạch Hạo cũng hiển lộ uy phong. Rất nhanh, động thiên khổng lồ phía sau phát sáng. Nhất thời, hai cánh sau lưng vẫy mạnh, uy áp tỏa ra liền nhìn về phía trước chờ đợi kẻ địch xuất hiện. Xung quanh, lôi địa không ngừng bạo phát. Cứ thế không lâu sau, Ninh Xuyên cũng tới. Đến đây thì hết tập 157 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.